Thương hiệu vui chơi giải trí Sun World hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Chào mừng tất cả quý vị đang đến với chương trình Đấu Trường Võ Nhạc. Thưa quý vị, chương trình Đấu Trường Võ Nhạc do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty truyền thông giải trí Điền Quân thực hiện và với sự đồng hành của thương hiệu vui chơi giải trí Sun World. Thưa quý vị, như vậy là chúng ta đã trải qua những đêm thi của vòng đầu tiên là vòng thượng đài và chọn ra được 16 nhóm thí sinh xuất sắc nhất để bước vào vòng thứ hai, đó chính là vòng tranh tài. Vòng 2 với tên gọi tranh tài. Trong vòng này, 16 nhóm sẽ tiếp tục chia thành 4 bảng A, B, C, D. Mỗi bảng còn lại 4 nhóm. Sẽ có 4 chủ đề thi đưa ra thử thách các nhóm. Chủ đề 1: tái hiện lại một nhân vật hoặc một phân cảnh trong phim bất hủ nổi tiếng. Chủ đề 2: biểu diễn trên nền nhạc những ca khúc Việt Nam. Chủ đề 3: thể hiện hình ảnh đặc trưng của các quốc gia Nhật Bản, Hàn Quốc, Việt Nam, Thái Lan. Chủ đề 4: mô phỏng đặc trưng của các loài vật. Cách thức chấm điểm: sau khi kết thúc 4 phần trình diễn, ban giám khảo sẽ chấm điểm từng nhóm, lấy điểm trung bình trên thang điểm 10. Hai nhóm có số điểm cao nhất sẽ trở thành nhóm an toàn. Hai nhóm còn lại bước vào vòng nguy hiểm. Sau đó 101 khán giả tại trường quay bình chọn một lần duy nhất cho một nhóm mà họ yêu thích. Nhóm có số phiếu bình chọn thấp nhất sẽ bị loại. Sau 4 bảng thi, 12 nhóm sẽ bước vào vòng tiếp theo. Thưa quý vị, ở tập phát sóng vừa rồi thì chúng ta đã tìm ra được 3 nhóm của bảng A xuất sắc nhất đi vào vòng tiếp theo với chủ đề là thể hiện một nhân vật hay một phân cảnh trong một bộ phim nổi tiếng. Và ngày hôm nay sẽ là phần dự thi của các thí sinh trong bảng B. Và chủ đề mà các bạn phải thể hiện trong ngày hôm nay đó chính là thể hiện ca khúc Việt Nam nổi tiếng một thời. Và bây giờ chúng ta hãy cùng chào đón 3 vị giám khảo quyền lực của chương trình Đấu Trường Võ Nhạc. Xin được giới thiệu giám khảo Trần Huy Trân, và sự xuất hiện của giám khảo Trem Ma Nguyên. Và bây giờ sẽ là sự xuất hiện của giám khảo Minh Tu. Ngày hôm nay chúng ta sẽ có những tiết mục rất tuyệt vời đang chờ đón cả 3 vị giám khảo. Và xin mời mọi người sẽ quay trở về ghế của mình. Thưa quý vị, và như thường lệ chúng ta sẽ cùng chào đón một vị giám khảo khách mời sẽ đến với chương trình Đấu Trường Võ Nhạc. Và vị giám khảo khách mời ngày hôm nay sẽ là một anh chàng cực kỳ điển trai, cực kỳ tài năng, nhảy rất đẹp. Và xin được giới thiệu dancer diễn viên Tùng Min. Em chào anh ạ. Xin chào Vân. Lần đầu tiên thì Tùng xin gửi lời chào trân trọng nhất tới tất cả các bạn khán giả đang có mặt tại trường quay và đặc biệt là 3 vị giám khảo rất là quyền lực ngày hôm nay. Thay mặt cho những người làm chương trình, rất là cảm ơn anh đã nhận lời tham dự vai trò giám khảo khách mời của chương trình Đấu Trường Võ Nhạc nhé. Và ngày hôm nay anh đang mong chờ điều gì ở các bạn thí sinh của chương trình Đấu Trường Võ Nhạc khi mà các bạn phải kết hợp vũ đạo vô một cái bài hát mà rất là nổi tiếng, rồi đặc biệt là cái yếu tố võ thuật nữa? Cái ngày hôm nay là nó sẽ rất là đặc biệt rồi. Bởi vì là khi mà kết hợp 3 cái thứ đó vào trong cùng một tiết mục thì thực sự nó rất là khó. Bởi vì bản thân Tùng cũng là dancer, Tùng cũng là diễn viên mà Tùng đã từng kết hợp những thứ đó vào trong cái bài diễn của mình. Thì ngày hôm nay thì Tùng hy vọng rằng là chỉ muốn chúc là tất cả các bạn, các đội chơi sẽ may mắn và sẽ tự tin để thể hiện tất cả những cái tiết mục của mình một cách xuất sắc nhất. Xin cảm ơn anh. Và xin mời giám khảo Tùng Min sẽ quay trở về với giám khảo của mình. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với sự xuất hiện của 4 nhóm thí sinh sẽ thi đấu trong ngày hôm nay. Và hãy cùng chào đón trên sân khấu này
nhóm Cửu Long. Và bây giờ sẽ là sự xuất hiện của nhóm IVS. Và bây giờ sẽ là sự xuất hiện của nhóm Người Anh Em. Cuối cùng đó chính là nhóm Glow. Chúng ta đã có 4 nhóm thí sinh trên sân khấu và sự xuất hiện của họ với mỗi nhóm theo một trang phục khác nhau, theo một chủ đề khác nhau chắc chắn sẽ mang đến một đêm thi đầy bất ngờ cho tất cả quý vị. Và 4 nhóm thí sinh thân mến, chủ đề thi ngày hôm nay của chúng ta là các bạn sẽ phải trình bày một phần biểu diễn với chủ đề là một ca khúc nổi tiếng của Việt Nam. Thì Vân hy vọng là với sự cổ vũ của khán giả cũng như là các bạn đã luyện tập rất nhiều như vậy thì ngày hôm nay các bạn sẽ tỏa sáng trên sân khấu này. Các bạn thí sinh hãy cố gắng lên nha. Xin cảm ơn các bạn và bây giờ các bạn có thể vào bên trong để chuẩn bị cho phần thi của mình. Chúng ta sẽ gặp lại nhau nha. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với tiết mục dự thi đầu tiên của nhóm Cửu Long. Và đến với tiết mục đầu tiên này thì nhóm sẽ biểu diễn ca khúc Đánh Thức Bình Minh. Đây là một ca khúc rất nổi tiếng của nữ ca sĩ Mỹ Tâm vào năm 2013, đánh dấu một chặng đường ca hát của nữ ca sĩ. Và bây giờ hãy cùng chào đón nhóm Cửu Long. Đây là lần đầu tiên Quý gặp nhóm Cửu Long vô Việt Nam. Thật sự mấy bạn nhảy rất là yếu. 5 6 Quý sẽ khắc phục cái điều đó bằng cách là dừng động tác đơn giản. Có điểm dừng thì họ sẽ dễ tập hơn. 1 2 3 4 5. Nhưng mà khi nói về đánh đấm hay là những kỹ thuật của mấy bạn thì mấy bạn rất là hào hứng. Mấy bạn làm rất là tốt. Trong vòng 1 thì nhóm mình đã được ban giám khảo nhận xét là có một cái biểu cảm khuôn mặt tốt, nhưng mà chưa show hết được những cái đòn thế kỹ thuật của vô Việt Nam. Thì trong vòng 2 này nhóm mình đã cố gắng phối hợp nhiều động tác kẹp cổ, quật ngã và bay lộn khó hơn. Chủ đề của vòng này ý tưởng là lấy nhạc của chị ca sĩ Mỹ Tâm, đó là bài Đánh Thức Bình Minh. Cái bài này thì sẽ dựa lên câu chuyện là các bạn là những người sói. Cái thể loại nhảy múa trong cái ca khúc này nó là cha đương đại. Đến với vòng 2 này thì nhóm của mình chỉ có thời gian là 2 tuần tập luyện. Đôi lúc nhóm mình cảm giác rất là áp lực cũng như là rất là nản. Phải nâng về cái độ khó của đòn lên, đúng không? Giống như mình sử dụng cái nguồn lực tốt nhất để làm cái bài đó, hiểu không? Thì bây giờ đó, làm cách nào để mà những người giỏi phối hợp với những người chưa đẹp chưa tốt, Ở trên tinh thần chia sẻ nhau mà phải nâng đỡ. nhưng mà vì màu cờ sắc áo của đơn vị quận nhà, cả nhóm quyết tâm là phải đi đến cùng thì mọi người luôn luôn cố gắng giúp đỡ nhau trong mọi hoàn cảnh để có thể thực hiện được bài nhảy một cách tốt nhất. Với hy vọng là các bạn sẽ cố gắng nhiều hơn để có thể lấy được cái vé vô vòng sau. Đến với vòng 2 này thì đội Cửu Long giữ vững lời hứa với lại giám khảo và quý khán giả là sẽ quyết tâm làm tốt thật tốt bài diễn của mình. Cửu Long quyết thắng!
muốn xua tan đi bao dối lừa, thép một mình để lòng thân nhau. Xin sao tôi mong thế giới đến với tôi mang nhiệm màu, nhưng tôi luôn trong cay đắng tìm đường giải thoát lấy. Tương lai tôi đi chỉ thấy nước mắt cứ tuôn trào, đi đâu tôi không hay biết đi nơi nào. Rối gian để từng ngày buồn tênh hoang mang, còn lại mình tôi cố sức đầu hàng bản thân bang bang. Đập tan rối gian, đập tan rối gian, đập tan rối gian. I wanna fly. Wow, và đây là nhóm Cửu Long, một đại diện đến từ bộ môn vô vi nam, một phần mở màn đầy kịch tính của nhóm Cửu Long. Các bạn có thể giải thích về cái câu chuyện ở trên sân khấu này cũng như là cái bài hát của mình đã lựa chọn như thế nào không ạ? Dạ, lời đầu tiên thì cho em xin gửi lời chào đến quý vị giám khảo và toàn thể các quý vị khán giả có mặt ở đây. Chủ đề của vòng 2 này là thể hiện lại một ca khúc nổi tiếng của Việt Nam, và nhóm tụi em đã chọn ca khúc Đánh Thức Bình Minh của nữ ca sĩ Mỹ Tâm. Lý do mà nhóm tụi em chọn bài hát này thì cái bài này có nội dung là bầy sói là một cái thế lực đen tối, một cái thế lực ác của xã hội, và hai bạn nhân vật chính, các bạn đại diện cho một tầng lớp trẻ của xã hội hiện nay. Thì những bầy sói là những thế lực xấu và những cái cám dỗ đã dụ dỗ, lôi kéo và hãm hại các bạn này vào cái con đường xấu. Thì trong cái phần trình bày thì bạn nữ có bị bầy sói bắt đi và bị bầy sói giết. Còn bạn nam thì bạn nam đã cứu bạn nữ, nhưng mà cuối cùng cũng bị con sói nó giống như là nó hãm hại để thành sói luôn, là trở thành cái thế lực đen tối luôn. Nhưng mà cái kết của nó không phải là cái kết có hậu. Tóm lại là xã hội này nó vẫn còn những cái xấu, cần chúng ta phải chung tay thì cái xấu này nó mới dẹp hết trong xã hội này. Một thông điệp rất là ý nghĩa qua phần trình diễn vừa rồi. Em mời giám khảo khách mời đầu tiên nhé. Xin mời anh Tùng Min. Đầu tiên thì Tùng xin được chúc mừng nhóm đã kết thúc bài thi của mình. Nói thật là khi mà xem các bạn biểu diễn ấy, thì Tùng nổi da gà. Tùng thích cái này. Thì cái bài thi của các bạn ấy thì chỉ có mỗi một cái, đó là về cái tiết tấu của bài nhạc thì nó rất là nhanh. Và để các bạn kết hợp được cái vũ đạo và võ thuật và cả âm nhạc nữa thì nó thực sự rất là khó. Và hôm nay là Tùng thấy là các bạn đã chuẩn bị cho mình rất là kỹ lưỡng về phần sân khấu lẫn trang phục và make up nữa. Có một cái là khi mà các bạn biểu diễn chung với nhau cùng một cái động tác về vũ đạo ấy, thì nó chưa được đồng đều nhiều lắm. Nhưng mà Tùng rất ấn tượng với những cái kỹ thuật võ của các bạn trong cái bài vừa rồi. Chúc mừng các bạn đã biểu diễn xong cái bài này. Xin cảm ơn anh. Và xin mời giám khảo John Huy Trần. So với cái bài đầu tiên, cái lần này mình được thấy mấy cái động tác vo vi nam phức tạp, khó hơn và kỹ thuật cao hơn. Thì cái đó tụi em đã làm tốt. Và cái lần này có nhiều động tác nhảy. Một cái động tác rất là đẹp là lúc mấy bạn nam nhảy cùng lên và xuống, hai cái chân đó, cái chân nó cuốn vô và tụi em xuống. Cái đó rất là khó. Và đúng, nó có nhiều vấn đề về cái sự đều trong cái bài này. Nhưng so với cái bài đầu tiên thì tụi em tiến bộ rất là nhiều. Nhưng cái sự tiến bộ đó thì tụi em bắt buộc phải có hôm nay. Tại cái bài đầu tiên nó rất là thảm họa. Tụi em nhớ không? Tụi em vẫn còn nhiều cái mình phải học
chung với nhau để cho nó tốt hơn, tiến bộ nhiều hơn nữa về cái phần nhảy và cái phần đều với nhau. Thì hôm nay đúng là tốt hơn cái bài đầu tiên, nhưng mà mình vẫn còn một đường rất là xa để tiến bộ, mà cố gắng, anh nghĩ tụi em làm được. Rồi, cảm ơn anh. Và xin mời giám khảo Drama Nguyễn. Drama thấy các em chọn thì rất là hợp lý. Những cái khúc mà đánh võ thuật thì biết là các em tự tin lắm, mình thấy được, mình cảm giác được. Mà khi mà cái khúc lên nhảy bắt đầu nhìn nhau như nè, đang sợ, mình thấy được cái sự lo đó, cho nên cứ tự tin từ đầu đến cuối nha. Theo võ thì chị luôn luôn là chị thích khoái coi Vô Vi Nam lắm. Nói thiệt thì mấy bạn nam thì lần này biểu diễn biểu cảm cái thần thái nó giỏi hơn người bạn nữ, xin lỗi nha, nói thiệt. Tại em là người này chính, cho nên là chị chú ý nhiều em đến em lắm, cho nên cái khúc mà em trèo đội lên này nọ, chị có để ý là em đang nghĩ cái gì trong đầu, mình đang lo sợ, phải không? Dạ, cái đó là trong bài anh biên đạo nói là em phải leo lên cái dốc núi, là trong cái tư thế là em đang sợ hãi những con sói còn lại à. Mà chắc cái này là do biên đạo. Vì lúc em nhảy, em chạy tùm lum và em nhìn cái kiểu là em có thể em đang nghĩ là em phải diễn như vậy. Nhưng mà đối với cái mắt của anh và cũng của Drama, không biết khán giả thấy thế nào, nhưng mà nhìn hơi rối, nó chưa tới. Cái lần này chị thấy cái võ thuật, kỹ thuật cũng vậy, giống như là chị hơi có thấy là mở đầu là cái khúc này nha, anh nhảy ra là anh đã chờ trước rồi. Nghĩa là mình không muốn thấy cái sự chờ đó, mình cho làm sao mà nó diễn mà nó bất ngờ. Chỉ là nói mấy cái câu như vậy thôi, mà thật ra là cái bài trình diễn này chị cũng rất là thích, cho nên chúc mừng các em. Và xin mời giám khảo Minh Tú. Đúng giống anh John nói là tụi em có tiến bộ hơn cái vòng đầu tiên rất là nhiều, và chị ghi nhận cái điều đó. Nhưng mà bên cạnh đó thì mình cũng cần có phải nói một cái vài cái điểm mà tụi em vẫn chưa có thực sự tốt. Về phần nhảy đồng đội, thực sự là nó chưa đều. Cái mà ấn tượng nhất là cái mà kẹp cổ hai người. Còn những cái còn lại nó cũng có, nhưng mà nó chưa có thực sự đã. Tại vì khi mà nó chưa có thực sự ra cái đá và nhưng mà dù gì đi nữa thì các bạn cũng đã có một cái bước tiến so với vòng đầu tiên, đó là một trong những cái thành công của các bạn. Và cũng như là những cái lời mà các bạn đã hứa với khán giả thì ngày hôm nay các bạn cũng đã hoàn thành. Cảm ơn các bạn. Xin cảm ơn lời nhận xét của 4 giám khảo. Vân nghĩ là với cái áp lực mà khi mà chúng ta phải mở màn đầu tiên nè, rồi truyền tải một cái câu chuyện, thậm chí nhạc cũng là một cái bài rất là nhanh và một cái hit mà nhiều người cũng đã biết rồi, thì cái áp lực của các bạn cũng nhân đôi rất nhiều, đúng không? Và hy vọng là chúng ta sẽ có số điểm thật tốt từ ban giám khảo nhé. Xin mời ban giám khảo sẽ cho điểm nhóm Cửu Long nhé. Chúng ta sẽ biết được điểm của ban giám khảo ở phần sau của chương trình nhé. Xin cảm ơn các bạn. Thì nhóm mình đã vừa hoàn thành xong phần biểu diễn. Thì theo mình nhận thấy thì nhóm mình đã hoàn thành khá là tốt. Về mặt chuyên môn là võ thuật thì đã đưa cho khán giả xem những đòn thế đặc trưng của bộ môn Vô Vi Nam. Về phần vũ đạo thì nhóm chưa thật sự tốt. Nó có hơi lộn xộn và loạn choạng, nó chưa đều, hơi tiếc về phần đó. Tại vì hai tuần tập cũng rất là gấp rút, rồi nên nhóm mình hoàn thành như vậy là theo mình đã là khá là tốt. Nhóm mình đã không phụ lòng ban giám khảo và quý khán giả. Tạm biệt các thí sinh của nhóm Cửu Long. Bây giờ chúng ta sẽ đến với phần thi thứ 2. Đó chính là phần thi của nhóm đến từ Viện Nghiên cứu và Phát triển Vô Vi Nam Việt Nam. Và nhóm IVS sẽ thể hiện hình ảnh của những tử sĩ kiên cường bất khuất, hồi tưởng về quá khứ hào hùng, đã chiến đấu hiên ngang, cùng với giai điệu lấy cảm hứng từ ca khúc nổi tiếng Dạ Cổ Hoài Lan. Và hãy cùng chào đón nhóm IVS.
ơn mày nữa nha, vô được vòng 2 nha. Ok, rồi không mừng quá sớm bởi vì đây mới chỉ là khởi điểm của mày nữa. Bây giờ vòng tiếp theo, chủ đề của mình là tái hiện lại những ca khúc bất hủ của Việt Nam. Anh sẽ chọn cho mày đứa ca khúc Dạ Cổ Hoài Lang và mình sẽ kết hợp giữa võ thuật và múa đương đại. Ở cái bọn này, đứng dậy, nhanh. Anh biết đây là thử thách rất là lớn với mấy đứa, nhưng đây là thi đấu, không phải là cuộc chơi. Tập luyện nghiêm khắc, cống hiến hết mình, làm hết mình. Hiểu được tinh thần chưa? Nói to lên. Hiểu. Ok, rồi. Đối với mình thì đây là một nhóm rất là trẻ, rất là mới. Tất cả đều có những kỹ thuật rất là cao. Nhưng mà thiếu kiểm soát về hướng, về kỹ thuật của mình. Đôi lúc dễ gặp là chấn thương, vá đập lẫn nhau, thậm chí là đầu đánh xuống đất, rồi gót chân đập vào mắt. Trong thời gian ngắn mà phải tập những cái bài động tác khó thì cũng gặp nhiều vấn đề chấn thương và tinh thần cũng rất là đi xuống và nản. Nhưng mà vì sự đam mê, vì cái niềm vui, sự quyết tâm này là mấy thầy trò tự động viên nhau nỗ lực vượt qua để các em thể hiện mình trước khán giả, trước người thân bạn bè. Ở vòng 2 thì bọn em cần hóa thân vào những người chiến sĩ và bọn em cần một chút diễn xuất và biểu cảm của khuôn mặt để thả hồn vào câu chuyện. Ca khúc Dạ Cổ Hoài Lang hầu như ai cũng biết, nhưng lần này Quyền sẽ làm theo một cách mới, hiện đại hơn. Và lần này Quyền hơi liều một chút. Thường bạn rất là cứng, đánh rất là chắc. Nhưng mà điều tiết về hơi thở của đương đài hay những cái mềm, những cái cảm xúc ở bên trong thì các bạn rất là khó để làm. Và cái điều đó là một cái khó khăn lớn nhất khi Quyền tập cho VS. Nhưng mà Quyền biết, chắc chắn, Quyền tin họ chắc chắn sẽ làm được. Ok hả? Tự tin quyết thắng. Tôi là bảo kim sắc vang lên đàn, vào ra luôn trong tình nhàn, nằm ở canh mơ màng.
Wow, thật sự là cái phần trình diễn của các bạn vừa rồi nha. Vân ở trong cánh gà không có coi được phía trước mà da gà nổi hết luôn. Một bạn đại diện nói về với cái phần trình diễn vừa rồi của nhóm mình đi nào. Dạ, xin chào ban giám khảo và các vị trong trường quay ạ. Dạ, hôm nay là nhóm em muốn hồi tưởng về quá khứ của những chiến sĩ hào hùng hy sinh vì Tổ quốc và những kiên cường và bất khuất của những chiến sĩ đó, cùng với những giai điệu của tác giả Cao Văn Lầu, và đó là bài Dạ Cổ Hội Lạc. Cho Vân hỏi là với cái ca khúc vừa rồi á thì nhóm của mình ai là người đã lên ý tưởng? Dạ, là biên đạo của tụi em là anh Quyền ạ. Rất xuất sắc anh ạ. Nhưng mà để xem là ban giám khảo sẽ nhận xét như thế nào nhé. Đầu tiên xin được mời giám khảo rất phấn khích, chị Minh Tú. Hồi nãy á, khi mà chị có quay qua chị nói với anh John Huy á, rằng là võ vô Việt Nam mà lại kết hợp với Dạ Cổ Hoài Lang thì không biết làm sao mà để nó có một cái tiết mục đưa ra được nhiều cái action, những cái skill của tụi em. Nhưng mà chị sai rồi, thật sự là chị sai rồi. Cái phần diễn của tụi em phải nói là quá tuyệt vời. Từ cái lúc mà các em mở màn cho đến chị phải theo dõi đến cái cuối cùng. Thật sự riêng cái bản thân của chị á, về cái phần diễn xuất của tụi em á, chị không có gì để nói nữa hết. Tại vì thật sự mà bây giờ cảm xúc của chị nó lâng lâng á, và cái tiết mục của tụi em á có nhiều cái cung bậc cảm xúc làm cho người xem á, như chị không phải nổi da gà một lần nữa, chị nổi da gà từ lúc tụi em ra đến tận bây giờ. Có nghĩa là zoom gần vô là thấy được cái da gà luôn á, đến bây giờ. Chị rất là thích, rất là thích cái phần trình diễn này cho đến từ đầu chương trình đến bây giờ. Có thể đây là phần trình diễn mà chị thích nhất, từ trang phục, từ tất cả mọi thứ, từ âm thanh, từ cái cách kết hợp âm nhạc với nhau, và những cái tụi em có cương có nhu. Nói chung là chúc mừng các em. Và thật sự bản thân chị đang muốn coi lại tiết mục này một lần nữa. Và cái tiết mục này thì đúng là nổi da gà, mà khi nổi da gà là anh thích đó, quá đã. Từ đây lên cái đầu, cái chân, tất cả mọi thứ. Cái đội hình đầu tiên nhá, lúc mình có mấy bạn nam nằm và một bạn nam đứng trên cái người, xong mình phải lăn cùng nhau. Cái đó thì nếu mà nhìn nó nhìn rất là đơn giản, nhưng mà nếu mà lăn cùng nhau cho nó đều nó khó. Một bạn phải nằm rất là căng cơ để bạn đứng ở trên và cho nó chắc chắn. Mà cái bạn đứng cũng diễn hay, nghĩa là không có thấy nhìn thấy sợ. Đúng rồi. Và cái đó là một cái cảm giác rất là sâu, tụi em hiểu không? Và sau đó một cái đội hình khác là lúc một bạn đứng ở giữa, xong lùi xuống, xong hai bên rớt xuống đất, đá hai cái chân, cannon. Sau đó mình đứng nhảy cùng nhau, từng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Quá đã luôn. Từ đầu đến cuối cái đội hình, cái đội hình quá hay. Chính xác. Quá đẹp. Và anh rất là thích trong cái video lúc giới thiệu là biên đạo nói là muốn làm một cái bài nó có một cái sự mềm, hay một cái cách nhìn khác của Vô Việt Nam. Và các em làm rất là thành công cái điều đó. Chúc mừng các em, vì anh biết tụi em là gặp Vô Việt Nam từ nhỏ, vì mình có mấy cái riêng đúng không? Vì chơi game đúng không? Và hơi quậy đúng không? Xong mình gặp nhau. Và tụi em có bao giờ nghĩ tụi em sẽ gặp một cái ngày như hôm nay không? Và một cái bài rất là đã như vậy, rất là không biết nói sao, đẳng cấp luôn. Thêm một điều mà Vân muốn nhấn mạnh nữa là các bạn của chúng ta không phải là những diễn viên, mà các bạn chỉ là những học sinh và các bạn tập luyện Vô Việt Nam, chưa có đi diễn nhiều. Nhưng mà ngày hôm nay phải nói là diễn quá xuất sắc và quá nhập tâm. Giám khảo Trương Văn Nguyễn, chị nghĩ sao ạ? Mà từ đầu đến cuối mình không có thể mà mình bỏ mắt xuống, mà mình cứ nhìn hoài, mình không có thể nào có thời gian mà mình xuống để ghi nốt coi nè, cái tờ giấy nó chắc bóc à. Chị thấy cái tiết mục này quá là bất ngờ. Mở đầu là chị đã biết cái này là sẽ là rất là hay. Cái mềm mại và cái cứng rắn của cái Vô Việt Nam nó rất là đều với nhau, nó hợp. Cái người anh mà đứng ở giữa mới mở đầu ra mà cứ giật như nè, nổi da gà đứng đó. Rồi cái biểu cảm lần này thì rất là giỏi và hơn mấy lần bạn trước. đã làm lại cái skill. Hình như là lần trước các bạn té cái chiêu đó phải không? Lần này làm thành công, chúc mừng. Thành công, rất là thành công. Rất là thành công. Toàn là những lời khen có cánh của ban giám khảo. Một lần nữa xin chúc mừng cho các bạn. Và xin mời giám khảo khách mời, xin mời anh Tùng Minh.
Thực sự là Tùng không còn gì để nói. Khi mà Tùng nghĩ lại cái bài của các bạn thì đến tận bây giờ Tùng tim vẫn còn đang đập rất là nhanh, vì Tùng quá phấn khích với cả cái bài này. Nhưng mà Tùng xin được nói một cái rằng là biên đạo của các bạn cực kỳ thông minh khi mà anh ấy sử dụng cái nhạc và đưa cho các bạn những cái động tác mà để phù hợp với từng cái moment trong cái bài nhạc đó, để lúc nào cần bùng nổ và lúc nào mà cần nhẹ nhàng là sẽ có cái điều đó. Ngay từ lúc đầu mà khi Tùng nghĩ về cái bài Dạ Cổ Hải Lang như là Minh Tú và ca giám khảo nói ấy, thì Tùng không nghĩ rằng là các bạn sẽ làm được một cái điều nó tuyệt vời như này. Và một lần nữa Tùng xin chúc mừng các bạn và cố gắng giữ tinh thần như này thì chắc chắn là các bạn sẽ còn tiến xa hơn nữa. Cảm ơn các bạn. Và bây giờ sẽ là phần cho điểm của ban giám khảo. Vâng, và nhóm EVS thân mến, chúng ta sẽ biết được điểm của ban giám khảo ở phần sau của chương trình nhé. Xin cảm ơn các bạn và một lần nữa xin chúc mừng tiết mục tuyệt vời vừa rồi của các bạn. Lúc mà tụi em đánh á, tụi em không thể nhớ được cái gì. Lúc mà tụi em xuống sân khấu tụi em không biết là tụi em đang đánh cái gì ở trên đó nữa. Kiểu như là tụi em bị nhập tâm vào bài, nên là lúc mà xuống là tụi em không thể nhớ là lúc lên là tụi em đã làm gì và đánh cái gì. Rất là sung sướng, kiểu là tụi em đã tập vất vả và tụi em có thể đánh được như vậy và được khán giả cổ vũ nhiều như vậy. Và tạm biệt nhóm EVS. Bây giờ chúng ta sẽ đến với phần trình diễn dự thi của nhóm thí sinh thứ 3. Và họ đã lựa chọn một ca khúc rất quen thuộc. Đó chính là ca khúc Trống Cơm. Và hãy cùng chào đón nhóm Người Anh Em. Qua vòng 1 vừa rồi, lời nhận xét của ban giám khảo như là cần phải có điểm nghỉ ở giữa các skill của nhóm, rồi phải biết phân bổ cái lực. Thì vòng 2 được sự giúp đỡ của biên đạo thì nhóm đã khắc phục được những cái lỗi đó. Đến với vòng 2 này, Phát muốn nhóm Người Anh Em thể hiện ca khúc Trống Cơm, một ca khúc dân gian của Việt Nam. Phát muốn cho nhóm anh em thể hiện được cái tinh thần ngoài võ thuật ra, mọi người cũng có sự mềm dẻo và cái sự linh hoạt và những cái động tác vui tươi của những điệu múa. Khi được đánh giá là một trong những đội được tiếp cận võ nhạc, từ trước đó nhóm có áp lực rất là nhiều, tại vì đơn thuần mình chỉ tập luyện võ nhạc rồi những động tác võ kết hợp với nhạc thôi, và bây giờ trong bài biểu diễn của mình yêu cầu có những cái động tác vũ đạo kết hợp với nhau nữa. Em cho cái chuyển làm sao rồi cái này chắc anh sẽ sửa lại. Các bài trình diễn võ nhạc của các bạn thì đa số là những động tác hiện đại, thì qua cái bài này thì nó có một chút khó khăn là nó hơi múa một tí. Đây là lần đầu tiên Taekwondo phối hợp với những cái động tác múa rất là uyển chuyển, rồi mình thay đổi cái trang phục của mình. Bình thường tụi em chỉ biểu diễn với một bộ đồ bảo phục thôi, lần này thì sẽ được hóa trang thành những cái nhân vật hoàn toàn khác. Thực sự là chỉ trong 2 tuần thôi, nhóm cũng phải tập rất là nhiều, nhưng mà với tinh thần và nỗ lực của nhóm thì Phát cảm thấy được là mọi người đang cố gắng hết sức của mình. Trước khi lên sân khấu thì nhóm đang rất là quyết tâm mang đến một bài biểu diễn thật tốt. Brotherhood, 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 hey!
Xin cảm ơn các bạn, phần trình diễn rất tuyệt vời. Một đại diện nhóm sẽ chia sẻ về cái phần trình diễn vừa rồi của mình nè. Dạ, đầu tiên em xin chào ban giám khảo và toàn thể quý vị khán giả. Ở vòng 2 này thì nhóm người anh em muốn mang tới bài hát Trống Cơm để giới thiệu hình ảnh quê hương đất nước Việt Nam và hình ảnh con rồng cháu tiên. Và đây cũng là lần đầu tiên mà Taekwondo kết hợp với lại âm nhạc dân gian truyền thống như vậy. Và cùng với anh biên đạo mình quyết tâm thay đổi hình ảnh của Taekwondo. Và nó cũng là một cái gì đó hướng về những cái truyền thống nét đẹp của Việt Nam mình. Yeah. Đối với cái phần nhảy vừa rồi á, thì trong quá trình tập luyện của nhóm mình á, cái phần khó nhất mà các em phải vượt qua đó là cái phần nào? Đây là lần đầu tiên các bạn nữ phải tập những động tác múa rất là mềm dẻo, uyển chuyển như vậy. Thì nó đòi hỏi các bạn phải tập liên tục luôn. Rồi lại kết hợp với vũ đạo quạt nữa. Tại vì xưa giờ thì cái quạt đối với tụi em nó là một vũ khí. Nhưng bây giờ nó lại trở thành một cái vật để múa, uyển chuyển, làm cho cái động tác của mình nó nhẹ nhàng, nó bay bổng hơn. Là một. Cái thứ hai là trong quá trình tập luyện thì cái phần mà đá công phá của cái tháp á, thì mấy em làm nó lâu lâu nó vẫn bị lỗi. Thì qua nhiều lần tập luyện thì cái động tác nó mới tốt hơn cho đến ngày hôm nay. Bất cứ một cái ý tưởng nào khi mà chúng ta dày công tập luyện ngày này qua tháng nọ thì chắc chắn là chúng ta sẽ làm được nó một cách thuần thục nhất, đúng không? Bây giờ xin mời giám khảo Gemma Nguyễn, chị sẽ nhận xét đầu tiên nhé. Chị coi cái bài trình diễn này chị không có ngừng cười. Tại vì chị coi các em cười chị cũng thấy cười theo. Thật ra là chị lần trước là người giám khảo mà nói các em là em nên cho một cái beat để ngừng sau khi em làm mấy cái chiêu đó. Thì thật ra là lần này chị đang mong chờ cái như là yeah! Mà thật ra các em làm cái khác chị là cũng ngạc nhiên mà chị cũng thích. Cho nên các em cũng đó lấy cái lời khuyên của chị mà cũng làm cái tạo ra cái khác, cho nên chị thấy rất là hay. Cái con rồng đó có ý nghĩa gì mà tại sao phải bỏ vô cái bài múa? Dạ, thì cái hình ảnh con rồng đó tụi em muốn tạo nên cái chữ S cuối cùng. Nó là cái biểu tượng chữ S của Việt Nam mình. Hiểu rồi. Nói chung á thì chị rất là thích cái bài này. Nói thiệt thì cái võ thuật của các em không mạnh bằng mấy cái nhóm taekwondo khác, mà cái biểu cảm của các em á rất là tươi. Chị chỉ nó có một cái câu thôi là cẩn thận là cái góc khi múa võ đó, cái side kick, khúc đá ngang á, thì cái khúc đó như đang nhảy là rồi đá một cái phải không? Khi đang làm chung với nhau á thì mấy cô gái thì đá cao, còn mấy anh, nhất là cái anh ở giữa đá thấp, cho nên mình thấy cái nó không có được đều cái góc á. Có nhiều cái chân ở đây, cái đây nó không có được đều á. Mà thật ra thì cái bài trình diễn này Gemma rất là thích, cho nên chúc mừng các em. Xin cảm ơn phần nhận xét của giám khảo Gemma Nguyễn. Xin mời anh John Huy Trần. Đúng là trong cái phần này là cái kỹ thuật taekwondo của các em nó không có quá phức tạp hoặc quá cao. Nhưng đối với anh là cái chủ đề là âm nhạc và tụi em thể hiện đúng cái điều đó và tụi em làm rất là tốt luôn. Cái phần đầu là mấy bạn nữ múa quạt đúng không? Xong tụi em nói cái phần khó nhất của mình là từ taekwondo và chuyển qua múa. Nhưng mà đối với anh không có thấy đây không phải là một cái vấn đề gì cả. Vì lúc ba bạn nữ múa quạt đó anh thấy cái sự hồn nhiên của các em. Và lúc tụi em đá, duỗi chân đá rất là cao luôn, đẹp lắm, giống mấy cái đá Batman trong ballet và jazz đó. Sau mình thấy cái sự hồn nhiên của mấy bạn nữ thì nam xuất hiện cũng có cái phần hồn nhiên nhưng mà cũng có cái khỏe mạnh luôn. Và lúc tụi em đấm và làm mấy cái động tác taekwondo tụi em thay đổi nhịp, không phải chỉ là 1, 2, 3 nhưng mà cả rất là hay, cười tươi, ai cũng tươi trong cái bài này. Lần đầu Gemma thấy là đang múa taekwondo mà cái mặt nó cười như vậy, mà cũng không có thấy kỳ, không thấy tự rất nhiên. là hợp lý. Và trong cái lần này nó cũng có cái phần lúc tụi em có thể thở một tí xíu, mà lần này anh thấy tụi em có thể có nhiều cái khoảng cách để cười tươi và giao lưu với khán giả và diễn với nhau. Bạn nam ở đây, cái tổ hợp đầu tiên em nhảy qua đó, xong em bắn với mấy bạn nam đó rất là dễ thương. Nhiều điểm nhấn rất là nhỏ xíu như vậy, nhưng mà nó sẽ có mấy cái sự mình sẽ hay nhớ. Và một cái là lúc Thủy Vân nói là để mấy cái kim tuyến trên cái gỗ, cái đó hay.
Đầu tiên thì cùng chúc mừng các bạn đã hoàn thành tốt phần thi của mình. Như anh trưởng nhóm lúc nãy vừa có nói là khi mà mình tập cái bài này có một cái vấn đề nhỏ là các bạn nữ chưa múa bao giờ, không biết là các bạn có làm được những cái động tác dẻo đúng không? Thì Tùng muốn nói luôn rằng là các bạn hôm nay làm quá tốt, các bạn làm rất là tốt. Bởi vì là khi mà Tùng nhìn thấy các bạn thì Tùng nghĩ rằng ngay là những người con gái mà tập taekwondo ấy thì chắc là ra sân khấu diễn cái bài này thì sẽ là đấm đá hay như nào á. Nhưng mà không, các bạn ấy múa quạt rất là đẹp. Nhưng mà bất ngờ sau hơn nữa là lại cầm ngay mấy khúc côn múa kinh khủng luôn, múa đẹp luôn. Đó, thì đấy là những cái điểm mà trong cái bài vừa rồi là Tùng rất là thích. Và còn một cái điểm nữa là bạn Nam, cái bạn đứng ngoài cùng này này, là anh rất là thích khi mà em làm cái flip. Thường thì là cái taekwondo ấy là khi mà mình làm cái backflip hay là mình làm cái salto xong ấy thì là mình sẽ làm cái dáng là nhưng không. Cái đó là cái mà anh rất là thích, nó đúng như cái tiêu chí của cái bài này là vui tươi và cực kỳ là thoải mái. Và lúc đó mấy bạn ở phía sau đứng lên. Đúng rồi. Anh rất là thích cái đó. Bình thường là người ta làm xong người ta phải đứng dậy đánh nhào, nhưng mà không, nhón cái. Anh ơi, anh lên thị phạm giùm em đi. Em hồi nãy em ở trong em chưa có thấy được cái khúc đó. Đây, để Tùng lên này. Không phải tại cái bài này là nó vui quá. Đâu bây giờ em thử làm lại cho anh xem cái đấy xem nào. Cái kick xong rồi này. Có nghĩa là cái biểu cảm của bạn ấy khi mà bạn làm xong thường là làm xong mình đá như là nhào đấy, ram bam, hoặc kể cả nháo lên như này, nhưng mà không, súp trong cái không có vấn đề gì xảy ra cả đó, như vậy. Nhưng mà Tùng rất là thích cái bài này và Tùng chúc mừng các bạn. Quá dễ thương. Xin mời giám khảo Minh Tú. Nói hết rồi, lấy gì để nói nữa. Thực ra thì những cái gì mà ba vị giám khảo hồi nãy giờ nói á, là những cái gì mà chị cũng rất là muốn nói, nhưng mà người ta nói hết rồi, đúng không? Thì cái tiết mục này á, và từ trang phục, cái cách chọn nhạc cho đến cái thần thái biểu diễn của các em á, nó rất là phù hợp với cái nội dung mà các em muốn mang đến, truyền tải tới. Đó là sự vui tươi nè, yêu đời nè. Thì về đồng đội á, các em làm rất là đều. Và chị rất là thích hai cái túm tóc này dễ thương, và tất cả cái biểu cảm không những nữ mà nam cũng rất là dễ thương. Mình nhìn á, tuy là ngồi ở đây cũng mới coi cái màn 1 á, thì nó một cái tâm trạng khác, thì lại qua màn này á, thì các bạn kéo được cái mood của Minh Tú vào cái phần trình diễn của các bạn. Chúc mừng các bạn đã có một cái tiết mục thành công. Xin cảm ơn phần nhận xét của 4 vị giám khảo. Và bây giờ sẽ là số điểm mà ban giám khảo dành cho các bạn. Xin mời ban giám khảo chấm điểm. Và chúng ta sẽ biết số điểm của ban giám khảo ở phần sau của chương trình nhé. Xin chúc mừng nhóm người anh em và chúng ta sẽ gặp lại sau. Sau khi hoàn thành bài biểu diễn của nhóm mình xong thì tất cả tụi em đều cảm thấy rất là vui và hạnh phúc khi mà dường như là mình đã thể hiện được tất cả những cái gì mà mọi người muốn, và kể cả anh biên đạo cũng muốn tụi em thể hiện ra, là cái thần thái cũng như tất cả những cái động tác kỹ thuật múa taekwondo đều làm tốt hết. Tụi em hy vọng là mình sẽ có khả năng đi vào tiếp vòng 3 để tụi em có thể tiếp tục trình diễn những cái bài biểu diễn tốt nhất đến tất cả mọi người. Thưa quý vị, như vậy là chúng ta đã thưởng thức phần biểu diễn của 3 nhóm thí sinh đầu tiên. Và bây giờ sẽ là phần thi đấu của nhóm thí sinh cuối cùng. Đó chính là nhóm Cờ Lâu. Và đến với vòng thi tranh tài trong ngày hôm nay, các bạn ấy sẽ thể hiện một bài biểu diễn với ca khúc Đất Phương Nam.
Khi mà mình biết được chủ đề của vòng 2 thì mình đã chọn cho nhóm Cờ Lau là bài đất phương Nam. Nó mang một hơi hướng mộc mạc, dân dã và khá là giống với cái tinh thần và cái cá tính của các bạn trong nhóm Cờ Lau. Nhưng mà bài đất phương Nam chỉ là một nửa bài trong bài biểu diễn của vòng 2 này thôi. Và một nửa đầu là một bài được phối khí với một thể loại là world music, nên là nó cũng sẽ có một cái điều gì đấy rất là hay và mới lạ cho cái bài biểu diễn tuần này của nhóm Cờ Lau. Không chỉ tâm lý của riêng mình cũng như là toàn thể đội, mọi người cũng đang rất là hoang mang. Chỉ có 2 tuần thôi mà những động tác hoàn toàn mới, kể cả về võ thuật lẫn vũ đạo. Sau cái vòng 1, anh John Huy có nói là nhóm Cờ Lau này thiếu mất vũ đạo. Nếu mà đây là chỉ là một cái bài thi võ thuật nhá thì rất hay nhá, nhưng vũ đạo đối với anh nó chưa tới, anh chưa thấy đủ. Mình nghe cái góp ý của ban giám khảo và tuần này mình sẽ đưa chất liệu múa dân gian dân tộc và nhảy hiện đại cho các bạn Cờ Lau. Cơ thể của các bạn ấy rất là giải phóng khi mà các bạn ấy đánh võ. Nhưng mà chuyển sang vũ đạo một cái là người các bạn cũng cứng hết lại. Những thành viên trong nhóm của mình cơ thể còn quá cứng nhắc, không có phù hợp với lại sự uyển chuyển mềm mại của những cái động tác múa. Nhưng mà nhóm cũng sẽ cố gắng tập luyện thật nhiều để đáp ứng được tiêu chí của vòng này đưa ra. Nhiều lúc xuống tinh thần và nhóm căng thẳng đối với những thành viên với nhau vì không thống nhất được động tác. Tinh thần của 1-2 người bị giảm sút và kéo theo tình trạng của cả nhóm sẽ bị giảm sút rất là nhiều. Và mình cũng rất là lo lắng, hoang mang, không biết là vòng 2 này thì nhóm liệu có ổn định tinh thần để biểu diễn trên sân khấu tốt nhất hay không. Chúc cho nhóm Cờ Lau sẽ làm được thật tốt, và dù có ở lại hay ra về, mình rất mong các bạn sẽ thật thoải mái, thật hết mình với bài biểu diễn và không nuối tiếc gì. Chúc các bạn may mắn. cất tiếng gọi nhau, đừng hãy tăng tình đường thắp hồn ai, biển xôn xao gió lòng tư bề, thuyền nghe xuân phương Nam khoan nhạc trôi lững lờ, đã trải qua bao mùa mưa nắng, qua bao cuộc đổi thay, qua bao cuộc đổi thay, mãi chẳng qua đời bài tình ca đất phương Nam.
Cờ Lâu. Nhóm anh hãy chia sẻ về cái phần trình diễn vừa rồi đi nè. Lời nói đầu tiên thì cho em xin gửi lời chào, lời chúc sức khỏe tới các vị ban giám khảo cùng toàn thể quý vị khán giả có mặt trong trường quay ngày hôm nay ạ. Em cũng xin chia sẻ một chút đôi nét về bài biểu diễn của tụi em ngày hôm nay. Thì là cũng vô tình tụi em chọn được bài hát đó là bài Đất Phương Nam, thêm một đoạn của Dạ Cổ Hoài Lang nữa. Khi nhận được cái chủ đề này thì tụi em rất là hào hứng và thích thú với cái chủ đề cũng như là âm nhạc đưa ra. Thì tụi em cũng cố gắng tập luyện hết sức mình, cũng gặp đôi chút khó khăn về vũ đạo, cũng hơi mới lạ với tụi em. Tại vì tụi em chưa tiếp xúc với vũ đạo bao giờ thì cũng hơi ngượng ngùng chân tay một chút. Thì tụi em cũng rất là cố gắng tập luyện trong vòng 2 tuần để có một tiết mục tốt nhất ngày hôm nay ạ. Xin cảm ơn. Để có được một cái phần trình diễn như ngày hôm nay thì cái quá trình luyện tập á, các bạn có gặp cái khó khăn gì không? Trong quá trình luyện tập thì bọn em gặp rất là nhiều khó khăn. Đầu tiên là kể đến cái tinh thần tập luyện của đội cũng rất là căng thẳng trong những buổi tập luyện, căng thẳng rất là nhiều. Sau đó nữa là cái quãng đường mà bọn em đi tập và thời gian của các bạn thì không có đồng nhất với nhau, nên là cũng gặp rắc rối về thời gian khá nhiều. Nhưng mà bọn em đã cố gắng rất là nhiều để được hoàn thành tốt được cái bài thi này. Xin mời phần nhận xét của giám khảo Minh Tú. Đây là một cái tiết mục mà Minh Tú cũng khá là thích. Đôi lúc có những cái nó hơi rối. Thí dụ mình tập trung bên đây thì mình lại không có thể tập trung những cái tổ hợp còn lại. Về cái tinh thần đồng đội của các bạn á, thì nhìn thấy rất là rõ trong cái tiết mục này. Và cái cốt truyện á, thì cái tiết mục này thể hiện được đúng cái nội dung mà mọi người muốn truyền tải tới, là cái tinh thần mạnh mẽ, quyết tâm và đồng lòng với nhau. Về âm nhạc thì cũng khá là hay, có lúc xuống, có lúc lên. Thì nó không phải là một cái tiết mục quá hoàn hảo, nhưng mà nó thu hút được Minh Tú chú tâm cho từng cái khoảnh khắc nó khác nhau. Nên là chúc mừng các bạn. Xin cảm ơn phần nhận xét của giám khảo Minh Tú. Và em xin mời anh Tùng Minh. Có thể nói đây là một cái bài hát mà khi mà người ta nhắc đến tên thì người ta sẽ hình dung ngay ra được cái bộ phim đó, là cái bộ phim Đất Phương Nam. Khi mà Tùng biết rằng là các bạn sẽ thể hiện cái ca khúc này, Tùng hy vọng, Tùng mong mỏi nhiều hơn như thế. Ngay từ lúc đầu mà các bạn ra, các bạn tạo hình tượng người mẹ này, rồi bé An cùng 2 bạn nữa múa võ bên này Tùng thấy nó rất là ổn, ok. Nhưng mà bắt đầu từ đó về sau Tùng mong mỏi một cái điểm nhấn, một cái gì để nó bộc phá hơn nữa. Có nghĩa là để cho người xem người ta thấy rằng là cái lúc đầu nó êm đềm như vậy, nhưng mà tất cả những cái lúc sau nó sẽ phải mạnh mẽ hơn nữa. Thì Tùng không thấy được cái điều đó. Trong suốt một cái khoảng thời gian thì Tùng không thấy được một cái gì đấy nó bùng nổ hơn được một chút nào cả. Tùng nghĩ rằng là với cái khả năng của các bạn thì các bạn sẽ phải làm được nhiều hơn như thế. Xin chúc mừng các bạn đã hoàn thành được phần thi. Xin cảm ơn phần nhận xét của giám khảo Tùng Minh. Em xin mời chị Trâm An Nguyễn. Chị thấy cái tiết mục này cũng hay nhưng mà chưa đã lắm. Chị muốn hỏi cái loại đá sidekick á, thật ra là em làm sai hay là đó là cái kiểu của cổ truyền? Nghĩa là thường ở taekwondo á, thì mình đá kiểu sidekick á, thì ngón chân á, nó phải xuống. Rồi đá với lại cái heel của mình. Cái gót. Cái gót. Mà khi các em đá thì nó đá kiểu khác. Cho nên bây giờ Trâm muốn hỏi là cái kiểu đá đúng hay là làm bị sai? Trong võ cổ truyền thì có nhiều cái đòn đá sidekick đó, bọn em gọi là đòn đạp ngang. Nó có nhiều động tác, nó nhiều kiểu cách đạp khác nhau. Cũng có cách đạp giống như taekwondo là đưa cái gót chân ra, xong là hướng cái mũi bàn chân xuống dưới. Là bọn em kéo cái cạnh bàn chân này, đưa cạnh bàn chân này đạp ngang ra như này. Ok. Mấy cái bài này á thì nghĩa là chị biết là cái trình độ võ của các em rất là cao, nhưng mà chưa thấy được trong cái bài diễn này. Nhất là chị thấy cái khúc mà hình như là 3-4 người đang ở đây làm cái thế chậm á, mà thật ra cái thế đó rất là khó, mình giữ như vậy rất là khó, rất là đau. Mà chị đang chờ cái giống như là cái sự mà mình làm chậm rồi tới mình làm nhanh rồi cho nó cái giống như anh nói thì có cái sự bùng nổ á, là chị chưa có đến cho chị. Mà một cái là chị thích á là bé An
bé An nữa. Là mới bắt đầu thì thấy bé An hơi sợ một chút. Nghĩa là cái lần trước cũng như vậy, nhưng mà tới cái khúc nhảy cười ra như vậy là thành sáng sân khấu lắm. Đối với drama thì là khúc sau là lại vui hơn một chút, là nó lên một chút là tại bé An nó cười. Thấy mà nguyên nhóm luôn lúc vô cái tổ hợp đó, tại lúc trước thì mình phải căng, mình phải nghiêm túc đúng không? Sau đó mình vô một cái tổ hợp nhảy xong tất cả mọi người trên sân khấu bắt đầu sáng lên cái mặt và nguyên cái sân khấu nó sáng lên luôn, và ban giám khảo cũng cười tươi cùng mấy bạn. Hay đó. Và anh John Huy, em mời anh ạ. Cái bài này đối với anh nó rất là ngược lại với cái cảm giác của anh với cái bài đầu tiên. Cái bài đầu tiên thì anh khen cái phần võ thuật của các em rất là nhiều vì lúc đó nó xuất sắc. Cái phần này anh Tùng Minh cũng nói rồi, cái tổ hợp đầu tiên đó nó rất là đẹp vì mình có một khối ở đây, ai cũng làm mấy cái động tác võ thuật khác nhau, sau mình có một cái đội hình khác. Và sau đó 4 bạn nam đứng cái hàng xéo và nó có rất là nhiều khác nhau trên sân khấu, nhưng mà tụi em làm nó đẹp, đội hình rất là đẹp. Và sau đó mấy cái động tác võ thuật thì nó chưa đã bằng cái tuần đầu tiên. Sau đó mình nhảy cái tổ hợp chung đó, xong mình cười tươi, mình giống enjoy cái thời gian đó trên sân khấu. Thì tuần này thì anh rất là hài lòng với cái phần nhảy. Rất hài lòng nhá, tự hào luôn. Nhưng cái phần võ thuật bây giờ mình phải lấy cái bài đầu tiên và cái bài này và kết hợp với nhau, và mình sẽ có một cái bài rất là hoàn hảo nha. Cảm ơn các em. Xin cảm ơn phần nhận xét của ban giám khảo, và bây giờ xin mời ban giám khảo sẽ cho điểm nhóm Cờ Lâu nhé. Xin mời ban giám khảo. Và chúng ta sẽ biết số điểm của giám khảo dành cho nhóm các bạn cũng như các nhóm còn lại trong ít phút nữa. Qua phần thi vừa rồi thì nhóm mình cảm nhận thấy là về cái nhất là về cái võ thuật thì tụi mình vẫn còn hơi thiếu những cái động tác chuyên môn cao, rồi cũng như là thần thái, sắc mặt, biểu lộ vẫn chưa được tốt cho lắm. Về phần vũ đạo thì nhóm cũng mới chỉ tập vũ đạo được mấy tuần nay thôi, nên cũng hơi chập chững. Các động tác vũ đạo mềm mại thì nhóm hơi bị cứng về phần cơ thể. Nhóm của mình cũng mong và tin rằng là nhóm mình sẽ được bước tiếp vào vòng trong. Quý vị đã quay trở lại với chương trình Đấu trường Võ Nhạc. Chúng ta đã có 4 nhóm thí sinh đang đứng trên sân khấu này. Các bạn đã thể hiện hết mình trong ngày hôm nay, trình diễn hết những gì mà các bạn đã được tập luyện trong suốt thời gian vừa qua để đến với vòng 2, đó chính là vòng tranh tài. Và trên tay Thúy Vân, đó chính là kết quả. Hai nhóm có số điểm cao nhất sẽ ngay lập tức đi vào vòng tiếp theo. Trước khi mà chúng ta đến với số điểm thì hãy để xem ban giám khảo suy nghĩ như thế nào về những phần trình diễn trong ngày hôm nay nhé. Xin mời giám khảo khách mời Tùng Minh. Tùng chỉ muốn nói rằng là hôm nay các bạn đã làm rất là tốt rồi. Tất cả những gì mà mình đã muốn thể hiện trên sân khấu là mình đã làm rồi. Nhưng mà chúng ta vui lên bởi vì là chúng ta đã làm được những cái điều mà có khi là ngay cả từ lúc mà các bạn tham gia chương trình này các bạn nghĩ rằng các bạn không thể làm được. Tùng chỉ hy vọng rằng là cái đội nào mà sẽ được ở lại trong ngày hôm nay thì sẽ cố gắng khắc phục những cái khuyết điểm của mình mà ban giám khảo đã góp ý với các bạn, để vòng sau củng cố lại được tất cả những cái khiếm khuyết đó để đem tới cho khán giả và cho chương trình một cái màn trình diễn nó hoành tráng hơn rất là nhiều. Còn những cái đội mà phải ra về ngày hôm nay ấy, thì Tùng nghĩ là đừng có buồn, bởi vì là cơ hội nó sẽ còn rất là nhiều hơn nữa. Qua những cái lần này thì các bạn sẽ biết được rằng là mình sẽ phải làm những cái gì tiếp theo, không chỉ là trên cái sân khấu này và còn ở ngoài kia nữa, và các bạn sẽ lấy cái điều đó để các bạn làm được những cái việc to lớn hơn rất là nhiều. Chúc mừng các bạn. Cảm ơn nhiều. Xin cảm ơn những lời chia sẻ của giám khảo Tùng Minh dành cho cả 4 nhóm thí sinh. Thúy Vân cũng hy vọng là các bạn sẽ giữ những lời chia sẻ này, và dù nhóm nào ở lại hay là nhóm nào ra về thì các bạn luôn luôn giữ được cái tinh thần của mình cũng như là đam mê theo đuổi bộ môn võ nhạc nhé. Bây giờ Thúy Vân sẽ công bố nhóm có số điểm trung bình cao nhất là 9 điểm. Và nhóm này đã nhận được số điểm của giám khảo Tùng Minh là 9 điểm.
Giám khảo Minh Tú 9 điểm. Giám khảo John Huy Trần 9 điểm. Và giám khảo Gemma 9 điểm. Và xin được chúc mừng nhóm Xin được chúc mừng nhóm IVS. Xin chúc mừng các bạn. Xin chúc mừng các bạn. 9 điểm đó chính là số điểm trung bình mà ban giám khảo dành cho các bạn. Và nhóm có số điểm trung bình cao thứ hai với số điểm trung bình là 8.6 điểm. Trong đó giám khảo Tùng Minh cho các bạn 8.5 điểm. Giám khảo Minh Tú cho các bạn 9 điểm. Giám khảo John Huy Trần cho các bạn 8.5 điểm. Và giám khảo Gemma cho các bạn 8.5 điểm. Xin được chúc mừng một nhóm mang lại nhiều cảm xúc cho ban giám khảo cũng như là quý vị khán giả. Và xin chúc mừng nhóm Người Anh Em. Xin chúc mừng các bạn đã bước vào vòng tiếp theo và số điểm trung bình của ban giám khảo dành cho các bạn là 8.6 điểm. Xin mời hai nhóm an toàn chúng ta sẽ vào bên trong và xin gặp lại các bạn trong những vòng tiếp theo nhé. Vâng, thưa quý vị, như vậy là chúng ta đã có hai nhóm an toàn, đó chính là nhóm IVS và nhóm Người Anh Em. Điều đó đồng nghĩa với việc hai nhóm còn lại sẽ bước vào vòng bình chọn, đó chính là nhóm Cửu Long và nhóm Cờ Lâu. Với nhóm Cửu Long thì số điểm trung bình mà ban giám khảo dành cho các bạn đó chính là 7.6 điểm. Với số điểm lần lượt của Gemma là 8 điểm, của anh John Huy Trần là 7 điểm, của giám khảo Minh Tú là 7.5 điểm và của giám khảo Tùng Minh là 8 điểm. Và với nhóm Cờ Lâu, điểm trung bình của các bạn là 7.8 điểm. Với số điểm của giám khảo Gemma dành cho các bạn là 8 điểm, giám khảo John Huy Trần dành cho các bạn là 7.5 điểm, và giám khảo Minh Tú là 8 điểm và giám khảo Tùng Minh là 7.5 điểm. Có thể thấy là số điểm của hai nhóm rất là sát sao, xê xích nhau 0.2 điểm. Có lẽ là các bạn đã thi đấu hết mình trong ngày hôm nay, nhưng mà nhóm chúng mình vẫn chưa may mắn lắm đúng không? Nhưng không sao, bây giờ chúng ta vẫn còn phần bình chọn của khán giả để quyết định xem một trong hai nhóm sẽ là nhóm ở lại và đi tiếp vào vòng tiếp theo. Trước khi mà chúng ta đến với phần bình chọn này thì Vân xin phép được trò chuyện với hai nhóm các bạn nhé. Nhóm Cửu Long, đây là lần thứ hai chúng ta gặp nhau ở cái vòng này rồi. Các bạn có kinh nghiệm nhiều hơn rồi. Thì không biết là cảm xúc của các bạn như thế nào và bao nhiêu % các bạn hài lòng về cái phần trình diễn đầu tiên của mình trong ngày hôm nay? Đây là lần thứ hai mà nhóm phải đứng vào đây và nhờ vào tiếp tục một sự may mắn nào đó. Nhóm thật sự đã cố gắng hết sức để cải thiện mình, cũng như là giữ lời hứa với lại ban giám khảo cũng như là quý khán giả. Và được đứng trên sân khấu này đó là một ước mơ rồi. Chúng ta có thể nói là cả đời người chúng ta chưa chắc gì đứng được trước như đây để giao lưu với lại ban giám khảo hoặc là những người nổi tiếng. Thì chúng em đã thật sự rất hạnh phúc rồi. Thì đã đi tới đường này rồi là anh em đã cố gắng hết sức mang cái màu sắc của môn phái mình ra thể hiện cho mọi người xem bắt mắt nhất. Và phần còn lại là em không xin gì hơn là làm quý khán giả và cũng như ban giám khảo chọn những người xứng đáng theo mọi người nhận xét. Vâng, đúng là một tinh thần rất thượng võ đúng không ạ? Sẽ chọn người xứng đáng. Và trước khi đến với phần bình chọn của khán giả thì cũng xin trò chuyện với nhóm Cờ Lâu nhé. Dạ vâng, thì cái bài của tụi em thì tụi em chỉ ưng ý khoảng 60% thôi. Nên tụi em cũng chưa gọi là
chưa thật hài lòng với cái bài của mình ngày hôm nay. Đến với vòng 2 rồi thì tụi em cống hiến hết sức mình tập luyện này để có một bài tốt nhất. Thì dù là đội em hay đội bạn được chọn vào vòng trong thì cũng là xứng đáng thôi, tại vì mọi người đã bỏ ra công sức tập luyện gay gắt và có thể là đổ cả mồ hôi lẫn máu để vào công sức tập luyện nữa. Nên dù có đội nào đi tiếp thì cũng sẽ chúc mừng cho đội còn lại. Vâng, thưa quý vị, hai nhóm của chúng ta đã chia sẻ về những cái cảm nhận của các bạn cũng như là thể hiện được tinh thần thượng võ ở trên sân khấu này. Với những cái quyết tâm như vậy, những cái cố gắng như vậy thì hy vọng là ban giám khảo đã nhìn thấy được cái sự cố gắng đó. Và đặc biệt là khán giả, 101 khán giả trường quay ơi, mọi người hãy truy cập vào website đấu trường-võ-nhạc.com và bình chọn cho đội xứng đáng nhất. Và quý vị khán giả có 30 giây. Và chúng ta đã có kết quả với 57 phiếu chọn của khán giả. Xin được chúc mừng nhóm. Cờ lâu. Các bạn đã là nhóm an toàn. Xin cảm ơn nhóm Cửu Long đã đến với chương trình Đấu trường Võ Nhạc. Chúng tôi xin chúc cho các bạn sẽ có thật nhiều những niềm vui và luôn luôn theo đuổi đam mê của mình nhé. Và xin mời ba nhóm còn lại chúng ta sẽ ra sân khấu luôn ạ. Thưa quý vị, như vậy là đêm thi thứ 2 của vòng 2 vòng tranh tài chương trình Đấu trường Võ Nhạc đã kết thúc tại đây. Quý vị nhớ đón xem chương trình của chúng tôi được phát sóng vào lúc 19h30 thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7. Chương trình Đấu trường Võ Nhạc do Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty truyền thông giải trí Điền Quân thực hiện và với sự đồng hành của thương hiệu vui chơi giải trí Sunworld. Thúy Vân và những người thực hiện chương trình xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị vào thứ Bảy tuần sau. Xin chào. Và Thúy Vân xin được công bố nhóm an toàn sẽ đi tiếp vào vòng tiếp theo. Xin được chúc mừng nhóm cái phần slow mo rất là đẹp. Lúc đó cái nhạc cũng có cái effect luôn. Cái lửa trong người mình bắt đầu hừng hực lên. Ôi. Đón xem tập 7 Đấu trường Võ Nhạc phát sóng vào lúc 19h30 ngày 26 tháng 5 năm 2018 trên kênh HTV7. Thương hiệu vui chơi giải trí Sunworld hân hạnh đồng hành cùng chương trình.